Sau đây mình sẽ hướng dẫn bạn đổi tên cho các đèn để bạn dễ phân biệt. Đầu tiên, bạn mở app RML Ecosystem. Rồi vào đèn bạn muốn đổi tên. Vào cài đặt. Vào cài đặt giao diện, rồi đổi tên cho đèn. Sau đó bấm lưu lại là xong.